Hôm qua đọc được một số cái comment của các bác là lâu lắm rồi điện máy Bình Sơn không lên những cái lô cắt cỏ bãi. Hiện nay thì bên mình đang tập trung vào những cái dòng máy cắt cỏ công suất lớn để vụt cước. Tuy nhiên nhu cầu về những cái dòng máy cắt cỏ Nhật bãi công suất nhỏ như thế này vẫn còn. Do đó thì mình lên cái lô này để cho các bác nào nếu mà có nhu cầu về những dòng máy nhỏ, ví dụ như gặt lúa này, để cắt nhu cầu ít này, cắt ở trong gia đình, cắt ở trong vườn ấy, thì các bạn cũng chỉ cần dùng đến những cái dòng này thôi, để cho các bác nào mà có mức tài chính hạn chế ấy, không thể tiếp cận được với những cái dòng máy lớn, hoặc là những bác nào thích những cái dòng máy Nhật bãi thì có thể lựa chọn những dòng này nhá. Dòng này thì mình khuyến cáo này, các bạn sử dụng đúng mục đích, đúng nhu cầu thì nó rất là ok. Anh em nào mà tìm hiểu về dòng com thì cũng biết rồi, vì Nhật bãi có rất là nhiều hệ. Tuy nhiên Komatsu thì là chất lượng rất là ổn, giá cực kỳ mềm mại để các bạn có thể tiếp cận nhá. 1,3 triệu một cái, thử nổ cho bạn xem. Ăn luôn. Máy nổ tiếng gắt vãi đạn đúng không?